Đọc gì vậy Tẹo? Dạ. One Piece thì One Piece. One Piece. One Piece. Ý con là One Piece. One Piece. À, nó là One Piece. Đâu. Vậy mà con đọc thành One Piece luôn. Nghe thầy đọc theo. Piece. One Piece. Trời ơi, nó vẫn đọc là bi. Kính chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với series phát âm. Âm đầu tiên trong ngày hôm nay chúng ta học đó chính là âm Y. Các bạn nghe kỹ lại nha, khoan đọc các bạn, khoan đọc nha, chỉ nghe, lắng nghe nè. Y. Y. Bây giờ mình quan sát miệng thầy nha. Y. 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 Các mình bắt đầu luyện tập. Đầu tiên, số 1, âm này, cách đọc, mình nhìn để ý kỹ miệng thầy. Thứ nhất, hai mép hai bên căng ra, mình cười như mình đang cười xã giao với đồng nghiệp của mình vậy. Nhe răng ra các bạn. Rồi, bước số 2, các bạn để ý cái phần lưỡi của mình như thế này ha. Cái phần lưỡi của mình, đây là lưỡi, còn đây là cái hàm trên. Vậy thì cái lưỡi của mình bình thường mình để như thế này, bây giờ mình nâng sát lên một tí xíu ha. Y, mình không đọc y trong tiếng Việt mình. Y. Y. Thầy sẽ đọc hai cách phát âm nha. Đầu tiên chữ y ở trong tiếng Việt và âm y này. Trong tiếng Việt, y, y, nghe nó nhẹ hơn, nghe nó không căng. Còn chữ y trong tiếng Anh các bạn, y, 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 nghe nó căng hơn, nó nặng hơn. Bây giờ mình đọc theo thầy ha, và mình cố gắng kéo dài cái âm này ra khoảng 3 giây. Y, y, y. Đơn giản. Và luôn nhớ phải cười, phải cười. Bây giờ mình sẽ bắt đầu mình luyện tập một số từ ha. Từ đầu tiên các bạn, peace. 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 Ngậm miệng lại, bật hơi ra. Chữ y đọc căng môi ra, và nhớ chỗ nào có xì phải xì các bạn. Chữ CE mà đọc là âm xì, vậy thì peace. Peace. Các bạn nghe rõ cái âm xì thì đọc không? Chữ y với âm xì đi kìa, y xì nha, nhớ nha. Peace. Peace. Ok, các bạn nghe và đọc lại. Peace. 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 Ok, mình qua từ tiếp theo. Từ này quen quá ha, chúng ta còn đọc pizza nha. Pizza. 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 Cũng bật hơi ra, sờ nhẹ nhẹ thôi, đừng sờ mạnh, sờ thì phải nhẹ nhẹ thôi. Y. Pizza. Pizza. Ok, mọi người đọc theo. Pizza. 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 Ok, và từ này, từ tiếp theo các bạn hay gặp luôn. Please. Từ này để mình nhờ vả ở đó thì thường mình hay dùng từ này ha. Mình xin lỗi thì nó mang hàm ý lịch sự. Và khi lịch sự thì mình sao? Cười ra. Please. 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 Ok, các bạn đọc theo thầy. Please. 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 Ok, và bây giờ mình ghép nó thành một câu ha các bạn ha. Nghe, và mình đọc theo ha. Please. A pizza. A pizza. Từ này đọc là nhẹ thôi các bạn. A pizza. A pizza. A pizza. A pizza. Ok, bây giờ mình đọc nhanh 3 lần, 3 lần. A pizza, a pizza, a pizza. Gắn vô. A pizza, please. A pizza, please. A pizza, please. A pizza, please. Căng môi ra các bạn. Và cuối cùng, a piece. A piece. A piece. A piece of
pizza, please. A piece of pizza, please. 3 lần. A piece of pizza, please. Chậm nha. A piece of pizza, please. Nhanh nha. A piece of pizza, please. A piece of pizza, please. Và tốc độ cuối cùng. A piece of pizza, please. A piece of pizza, please. Và như vậy các bạn đã luyện tập xong âm này rồi. Và như vậy các bạn đã luyện tập xong âm này rồi. Nếu có bất kỳ cái chỗ nào các bạn vẫn chưa cảm thấy mình luyện thành thì mình hãy tua video lại và luyện tập cho thành công nhé. Chúc các bạn luyện âm này thật xuất sắc và thành công. Xin chào và hẹn gặp các bạn tại video tiếp theo. Quên nữa, nếu các bạn thấy video này thú vị, hãy like và share nó cho mọi người. Đừng quên đăng ký kênh của mình và nhận thông báo để không bỏ lỡ bất kỳ video nào các bạn nhé. Xin chào tạm biệt, hẹn gặp lại các bạn video tiếp theo. Mình là La La. Xin chào.